Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Hai câu lục bát này không biết từ bao giờ đã thấm sâu vào tâm tưởng của mỗi người chúng ta, giản dị chất phát như tuổi ấu thơ, gần gũi như chính hơi thở của mình, tha thiết như hồi chuông ngân giữa giờ tĩnh mịch, và rất thật như sự hiện hữu của đất trời. Người xưa đã thử khái quát công cha nghĩa mẹ bằng những ngôn từ mộc mạc nhưng đầy hình tượng lớn lao như thế đó. Hai câu thơ đã trở thành ca dao, là lời ru đồng đàn lưu truyền từ đời này sang thế hệ khác. Nhưng những người con của cha mẹ kính yêu vẫn cảm thấy nó chưa thật đầy đủ, vẫn muốn tô điểm cho càng thêm tuyệt đẹp chân dung của hai đấng đã tạo nên và nuôi dưỡng con cái bằng chính máu thịt công sức của mình, bằng vô vàn nỗi gian truân, hy sinh không bờ bến. Ngôn từ của lòng hiếu thảo, dù thô sơ hay hoa mỹ như thế nào đó, tự chung vẫn là những tình khúc chân thật nhất của nhân loại, bởi nó bắt nguồn từ đáy tâm hồn của chúng ta. Cha tôi lìa căn nhà này, cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha, con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con để đời con chót kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, chọn đời con không còn. Cha tôi nhìn tôi dài khờ, cha ơi, từng ngày mất cha, con dại khờ giống như trẻ thơ, con dại khờ nhìn áng mây trôi, con gọi thầm chẳng thấy cha đâu. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi.
để đời con tròn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, tròn đời con không còn thấy cha. Sầu heo hắt, bỗng một ngày khăng tang che giấu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi. Kể từ đây, cụ đã mãi mãi rời xa ngôi nhà mái ấm, nơi cụ đã sống di dưỡng tuổi già trong sự chăm sóc phụng dưỡng của các con, các cháu với tất cả tấm lòng hiếu nghĩa đền ơn. Xe đưa cụ tới non tiên cảnh Phật, dẫn hồn người về với đất Tây Phương. Sau xe là cả niềm thương nỗi nhớ của cả quê hương, xóm làng, khu phố. Đúng là trên thế gian này không còn có nỗi đau nào hơn cảnh chia ly giữa người ở lại chốn trần gian với người về nơi chín suối. Chính vì vậy mà cổ nhân xưa đã từng nói: sinh ly giữa từ biệt, từ cổ tị toan tân. Nghĩa là sự chia ly giữa kẻ sống và người chết, từ cổ đến giờ đều thấy cay ở mũi. Ngày nay một bậc vĩ nhân của nước ta cũng có câu: đành rằng sự mất còn là luật chung của tạo hóa, nhưng gặp lúc sinh ly tử biệt thì khó mà ngăn nổi nỗi xót thương. Có nỗi đau nào hơn nữa không? Đầu xanh đầu bạc quặn trong lòng, ra đi người để bao thương tiếc, nước mắt trào đau chảy vào trong. Thương nhớ cụ cỏ cây xào xạc, cá xôn xao mặt nước chiều tà. Cụ ơi, người kính yêu của chúng con ơi, dù có phải lên tận trời cao hay xuống cùng đáy biển để lấy thuốc cứu người sống lại, thì chúng con đây vẫn không ngần ngại hiểm nguy. Nhưng than ôi, sinh có hạn tử bất kỳ, trên đời này ai mà cưỡng được mệnh trời. Chỉ trách thay tạo hóa xoay vần, tử thần nghiệt ngã. Cuộc đời phần bất và, từ thuở hàn vi phải chắt chiu từng bát gạo củ khoai. Cha đã cùng mẹ tần tảo sớm khuya nuôi nấng chúng con khôn lớn nên người. Con đường từ đây vắng bóng người, những chiều nhàn tảo bước dạo chơi, ngắm cảnh quê hương đang đổi mới. Giờ đã chưa xa cảnh với người, người đi cảnh vật cũng âu sầu, rì rào cây lá rụng buồn đau. Quên sao người đã từng gắn bó, chưa tối từ đây biết tìm đâu. Đây cảnh xóm làng đất quê xưa, hòa cả lòng người đang tiễn đưa. Đưa cô về nơi ấy, mỗi bước đường đi mắt nhòa mưa. Thưa
lễ tang đưa suốt đường dài, họ hàng làng xóm chan hòa thật đông. Chướng cờ bay đón gió đầm, khăn tang trắng xóa nặng lòng người đưa. Đất trời an ủi chúng con, bạn bè thân hữu một lòng tiễn đưa. Trời đất nổi giông an lòng người đưa. Đất lành phong cảnh người xưa, sinh thành vạn thế đón đưa ân tình. Còn như thấy sự hiển vinh, tổ tiên họ tộc nhà mình danh thơm. Bao đời manh áo bát cơm, cháu con ghi tạc công ơn mẹ già. Dù ở gần hay ở xa, quê hương nguồn cội vẫn là ở đây. Một vùng thơm thảo hương bay đất lành. Từ đây khắp một chữ danh, người xưa đã thành cổ nhân mất rồi. Sống vinh hạnh chết vẻ vang, người đi thanh thản suối vàng nâng niu. Bước chân con chậm chậm như níu lại thời gian, kéo dài buổi tiễn đưa ấy hả. Nước mắt tuôn trào theo mỗi bước chân. Trong đoàn người tiễn về nơi an nghỉ cuối cùng hôm nay, có đông đủ bà con anh em, cô dì chú bác dân làng. Tình liên gia thông gia, bạn bè bằng hữu gần xa, và tình cảm thiêng liêng của tình đồng chí. Quý là tình cảm thiết tha, trọng là nghĩa cả đậm đà thủy chung. Đoàn đưa tang thật dài, người đông như vô tận. Linh cữu đi chậm chậm, mồ hôi hòa nước mắt, nghĩa ân tình lắng sâu. Ơi đồng đội quê hương, trải chín nắng mười sương, trong dãi dầu mưa sớm. Đưa linh cữu cụ ra nơi tĩnh địa, nghi trượng thật trang trọng, chan chứa tình người. Một rừng khăn trắng đưa tang, người đi con cháu bạn phường tiễn đưa. Tiễn người về nơi ấy, về với Tây phương cực lạc. Tiếng kèn, tiếng trống của nhạc thiếu vang lên, hòa quyện vào nhau trong khoảnh khắc vang động cả làng quê, làm rung động lòng người. Xe hoa như nói nên lời, tiễn cụ về với đất trời quê hương. Gần 100 năm suốt cuộc đời khỏe vẫn tươi vui, chỉ qua giờ phút bu chân hiến cuộc đời. Con tưởng đến mệnh nào, đời người xem tựa giấc chiêm bao nữa, để lại cháu con phút nghẹn ngào. Về nơi an nghỉ cuối cùng, có đông đảo họ hàng, bà con cô bác, dân làng, xóm phố, tình thâm giao, thông liên gia, bạn bè bằng hữu xa gần của các con, các cháu. Bước chân con cháu chậm chậm muốn níu lại thời gian, kéo dài buổi tề cõi hạ. Chúng con, các cháu, họ hàng nội ngoại, cầu chúc giấc ngàn thu, siêu sinh tịnh độ.
khi đến gần huyện, trong giây phút đau thương lặng lẽ này, con cháu muốn níu giữ cỗ quan tài từ từ đưa xuống huyện. Thiên thu vĩnh viễn là đây, ơn trời cao lồng lộng, ơn đất dày thẳm sâu, sống nhờ đất, chết lại về với đất, bởi có tình người làm ăn chân thật. Ông cha ta đã dày công nuôi đất, đất tốt tươi, đất lại nuôi người. Đúng là người với đất làm bạn đời muôn thuở, và đất nước này cũng trải qua bao cuộc thăng trầm lịch sử. Ta nhớ ơn người muôn thuở đất nước ơi. Đây, nắm đất quê nhà, con cháu đắp lên phần mộ, chúc người yên giấc mộng ngàn thu. Nghìn thu thơm thảo, đất nước quê hương, ôi cái chết đã gieo mầm sự sống, người hóa thân vào đất của quê hương, cho quê hương trái ngọt bốn mùa, thơm vị ngọt, cho đồng quê bát ngát mùa vàng. Đau đớn lòng con bị thẳm sâu lòng đất, con ở miền trần chạy lòng thương nhớ, âm dương cách trở bỗng chốc nghìn thu trong một phút. Nhìn qua đống đất dạ dầu dầu, trời đất xa vời, đã dành ba thước định trăm năm. Vội chưa biết lễ, chút lòng thành hương, hãy tin con khi đơn chiếc đêm trường, con nhớ mỉ khóc thầm lặng lẽ. Tuổi chúng con còn trẻ, sống dại khờ chưa hiểu hết nỗi nông sâu. Nếu khi xưa chót làm giàu, ngàn mãnh rộng lòng lượng thứ. Khóc con viết vần thơ máu, bởi cuộc chia ly quá bất ngờ. Nỗi đau còn mãi cùng năm tháng, chút xuống đầu con cháu bơ vơ. Đứng lặng trước mộ mủ, không thể tin rằng đã mãi xa. Họ hàng đó ngàn hoa thương tiếc. Trời hỡi vì sao giông tố nổi, phải chăng xanh thẳm cũng đau lòng. Trước mây sầu giỏ những giọt mưa trăng. Rồi đây những đêm trường vắng lạnh, ai người ra mộ gọi hồn cõi linh thiêng về chốn cũ. Đừng ở nơi này cõi đơn côi. Đau đớn quá vĩnh biệt, nỗi nhớ thương không nói thành lời. Nuốt lệ vào tim đành im lặng, mỗi đêm trường con lại gọi. Cánh hạc vân du thiên thu vĩnh biệt, đất trời cách ngăn. Ước lần, một lần đoàn tụ quây quần yêu thương. Hương thơm đặt tại mộ người, nỗi niềm thương tiếc biết thời nào quên. Ân sâu nghĩa nặng báo đền, chúng con mãi mãi sẽ ghi tạc lòng.